Xin chào các bạn. Nếu hôm nay bạn vừa mới biết đến Forex, tôi muốn hỏi bạn một câu. Nếu có một người hoàn toàn mới tham gia thị trường, theo bạn thì họ nên làm gì đầu tiên ạ? Họ nên mở tài khoản, nạp tiền, tìm tín hiệu giao dịch hay là học một chiến lược nổi tiếng nào đó? Đáng tiếc là rất nhiều trader đã chọn sai và phải trả giá bằng tiền mặt. Sự thật là Forex không thiếu cơ hội nhưng rất thiếu những người có một lộ trình học tập rõ ràng. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng xây dựng một lộ trình 6 tháng đầu tiên dành cho trader mới. Lộ trình này nó sẽ giúp bạn biết chính xác bạn nên học gì, làm gì và quan trọng nhất đó là tránh mất tiền oan vì những sai lầm cơ bản. Hãy cùng bắt đầu nhé, nó sẽ rất nhiều thông tin hữu ích cho các bạn đấy ạ. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước khi nói về kỹ thuật, chúng ta cần nói về tư duy. Rất nhiều người bước vào Forex với một mục tiêu kiếm tiền nhanh, tăng gấp đôi tài khoản, thay thế thu nhập chính trong vài tháng. Đây là kỳ vọng rất nguy hiểm. Bạn hãy xem Forex như một kỹ năng, một nghề nghiệp, một quá trình học tập dài hạn. Nếu bước vào thị trường với tư duy học nghề, bạn sẽ đi được rất xa. Nhưng nếu bước vào thị trường với tư duy làm giàu nhanh, bạn sẽ rất dễ thất vọng. Trong tháng đầu tiên, mục tiêu của bạn không nên là kiếm tiền mà là hiểu thị trường. Bạn cần học Forex là gì, cặp tiền tệ là gì, pip là gì, lot là gì, split là gì, đòn bẩy là gì, buy và sell là gì. Đây là những cái khái niệm rất là cơ bản nhưng rất là cần thiết và nó sẽ đi cùng với các bạn trong suốt quá trình sau này. Ngoài ra thì bạn cũng nên học cách cài đặt và sử dụng nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5. Học cách sử dụng các cái ứng dụng trên máy tính cũng như là trên điện thoại. Học cách đọc biểu đồ, sử dụng các công cụ cơ bản. Và điều quan trọng là bạn chưa cần phải giao dịch vội, chưa cần nạp tiền, chỉ cần hiểu nền tảng thôi. Sau khi hiểu các khái niệm cơ bản thì bạn cần học cách đọc thị trường. Các cái nội dung nên tập trung là bạn tìm hiểu về cấu trúc thị trường. Ví dụ, bạn biết được higher high, higher low là gì, lower high, lower low là gì, hỗ trợ và kháng cự là gì, thế nào là một xu hướng tăng, thế nào là một xu hướng giảm, thế nào là thị trường đang đi ngang hay là thị trường sideways. Biết được price action là gì. Mục tiêu của tháng thứ hai này đó là khi bạn mở biểu đồ thì bạn có thể trả lời được câu hỏi đó là thị trường đang làm gì. Sang tháng thứ ba thì bạn bắt đầu giao dịch demo. Đây là thời điểm để thực hành, nhưng mà lưu ý chỉ thực hành trên tài khoản demo thôi nhé, không phải là tài khoản thật. Trong giai đoạn này thì bạn cần tập đặt lệnh, tập đặt stop loss, tập take profit, tập quản lý giao dịch và đừng quá quan tâm đến lợi nhuận. Mục tiêu là làm quen với quy trình giao dịch. Sang tháng thứ tư, đây là giai đoạn cực kỳ quan trọng. Nhiều trader cháy tài khoản không phải vì chiến lược tệ mà vì quản lý vốn kém. Bạn cần học về quản lý rủi ro hay risk management, học về drawdown, quy tắc 1%, quy tắc 2%, tỷ lệ risk reward. Hãy nhớ, một trader có thể tồn tại với một chiến lược trung bình, nhưng rất khó tồn tại khi có một tư duy quản lý vốn kém. Sang tháng thứ năm thì bạn hãy tập trung vào xây dựng một cái hệ thống giao dịch. Hệ thống giao dịch ở đấy thì bạn hãy xây dựng một cái hệ thống giao dịch đơn giản thôi. Trong cái hệ thống này thì bạn cần có được cái điều kiện vào lệnh, điều kiện thoát lệnh, biết được quản lý vốn là gì, quản lý rủi ro là gì. Bạn đừng cố kết hợp quá nhiều công cụ. Một hệ thống đơn giản nhưng rõ ràng luôn tốt hơn một cái hệ thống phức tạp nhưng mà khó thực hiện. Đừng quá ham học nhiều phương pháp. Hãy chọn cho mình một cái phương pháp phù hợp và cải thiện nó theo thời gian. Sang tháng thứ 6, bạn hãy tiếp tục quá trình rèn luyện, nhưng mà hãy ghi thêm nhật ký giao dịch và tìm hiểu về tâm lý giao dịch. Để có được dữ liệu phục vụ cho cái việc đánh giá bản thân thì bạn cần phải xây dựng trading journal hay là nhật ký giao dịch. Ghi lại các cái lệnh thắng, lệnh thua, cảm xúc, sai lầm. Đồng thời học về tâm lý giao dịch, thế nào là FOMO, thế nào là giao dịch trả thù thị trường, quản lý cảm xúc. Bởi vì sau một thời gian kẻ thù lớn nhất không còn là thị trường nữa mà chính là cảm xúc của trader. Liên quan đến việc xây dựng trading journal thì trên kênh cũng đã có một cái video giới thiệu rất là cụ thể rồi, các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé. Đường link của video thì tôi có để trong cái phần ghim ở phía trên bên phải. Các bạn có thể tìm đến đó và xem kỹ hơn thông tin về một cái nhật ký giao dịch nó nên như thế nào nhé. Một câu hỏi được rất nhiều người quan tâm đó là khi nào nên dùng tiền thật? Câu trả lời ở đây là bạn không nên dựa vào thời gian mà hãy dựa vào năng lực. Bạn chỉ nên cân nhắc giao dịch tài khoản thật khi mà bạn đã có một cái hệ thống rõ ràng, biết cách quản lý vốn, có nhật ký giao dịch, có kết quả giao dịch ổn định trên tài khoản demo trong vài tuần hoặc là trong nhiều tháng. Ngay cả khi các bạn bắt đầu với tài khoản thật thì hãy giao dịch với quy mô nhỏ. Mục tiêu đó là học cách quản lý cảm xúc chứ không phải là kiếm thật nhiều tiền ngay lập tức. Quá trình giao dịch trong 6 tháng đầu tiên này thì các trader thường mắc khá là nhiều những cái sai lầm. Trong đây có một số những cái sai lầm phổ biến mà tôi muốn giới thiệu để các bạn có thể biết và cảnh giác với nó này.
Sai lầm thứ nhất đó là nạp tiền quá sớm. Có lẽ đây là cái sai lầm mà hầu hết các trader mới đều mắc phải. Khi mà chúng ta mới tham gia vào thị trường ấy thì chúng ta nhìn thấy nó quá là hấp dẫn đi. Và chúng ta thấy rằng giao dịch nó chỉ đơn giản là bấm nút buy và sell, rất dễ để có thể kiếm tiền. Cho nên các trader đã nạp tiền luôn và giao dịch trên những cái tài khoản thật. Và cuối cùng đó là hầu hết mọi người sẽ bị rơi vào một cái vòng xoáy mất tiền. Và khi đã bị mất tiền rồi thì cái tâm lý giao dịch của chúng ta càng ngày càng kém. Và càng ngày càng kém như thế thì nó cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái tâm lý của các bạn trong cái quá trình mà các bạn học tập cũng như là rút kinh nghiệm trên cái thị trường này. Cho nên các bạn hãy đừng rơi vào cái vòng xoáy đó nhé. Hãy tránh cái sai lầm đó là nạp tiền quá sớm. Sai lầm thứ hai của các trader đó là nhảy từ chiến lược này sang chiến lược khác liên tục. Và các bạn tìm hiểu về Forex trên YouTube ấy, thì các bạn cũng biết được là nó có rất là nhiều những cái chiến lược giao dịch khác nhau. Và khi mà các bạn tìm hiểu những cái chiến lược giao dịch khác nhau như thế thì cái quá trình các bạn thử nghiệm chiến lược này, các bạn thấy nó có hiệu quả trong một khoảng thời gian ngắn. Tuy nhiên, sau đó thì các bạn lại gặp một chuỗi những cái thua lỗ. Và khi gặp chuỗi thua lỗ như thế thì các bạn lại chuyển ngay sang một cái chiến lược khác. Và cứ như vậy, các bạn cứ chuyển hết chiến lược này đến chiến lược khác, mong tìm kiếm đến một cái chiến lược mà cái tỷ lệ win nó gần như 100%. Nhưng thực sự nó rất là khó. Và cái bản chất để có thể chiến thắng được thị trường ấy thì ngoài chiến lược giao dịch ra nó còn nhiều những cái yếu tố khác nữa. Cho nên là cái việc mà các bạn đổi hết chiến lược này đến chiến lược khác như thế nó cũng không thực sự là hiệu quả đâu. Các bạn cần phải hiểu bản chất cái mà các bạn cần phải học tập ở đây nó là cái gì. Sai lầm thứ ba của các trader đó là chỉ học cách kiếm tiền mà không học quản lý rủi ro. Có thể nói trong giao dịch Forex ấy, thì cái việc quản lý rủi ro nó rất là quan trọng. Nó sẽ là một trong những yếu tố quyết định rằng bạn có nhiều cơ hội để làm lại với cái thị trường này hay là không. Nếu như các bạn quản lý rủi ro không tốt ấy, thì có thể là chỉ sau 1 cho đến 2 lệnh thua, tài khoản của các bạn đã cháy rồi. Các bạn không còn cơ hội để làm lại nữa. Và thực sự khi mà mắc phải cái sai lầm này thì hầu hết các trader đều cháy tài khoản và không có được một cái kết quả giao dịch tốt trong cái quá trình tham gia lĩnh vực Forex. Sai lầm thứ 4 của các trader đó là không ghi nhật ký giao dịch. Nhật ký giao dịch hay là trading journal nó là một cái thông tin, một cái dữ liệu giúp cho các bạn có thể đánh giá được lại bản thân mình. Nếu như các bạn không ghi nhật ký giao dịch thì sẽ rất là khó để các bạn có thể thống kê lại được cái quá trình giao dịch của các bạn nó nên như thế nào, nên có cái gì điều chỉnh, nên tập trung phát triển cái gì, vân vân. Bây giờ các bạn biết là lĩnh vực AI nó rất là phát triển đúng không ạ? Nhưng mà AI nó có thể phát triển được khi mà nó có cái dữ liệu lớn. Đó, thế thì cái dữ liệu nó là một cái yếu tố rất là quan trọng nhé. Với bản thân lĩnh vực Forex cũng vậy. Để có thể có được một cái phương pháp giao dịch tốt cũng như là một cái kỹ năng quản lý, kỹ năng giao dịch tốt ấy, thì cái số liệu thống kê về cái quá trình giao dịch của các bạn nó cũng rất là quan trọng. Không có cái đó thì sẽ rất là khó để các bạn có thể cải thiện được kết quả giao dịch. Sai lầm thứ 5 cũng là cái sai lầm cuối cùng trong số những cái sai lầm phổ biến của các trader mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn, đó là các bạn đã kỳ vọng quá cao trong một cái khoảng thời gian ngắn. Có lẽ chính vì cái việc kiếm được tiền trong cái lĩnh vực Forex này chỉ thông qua cái việc nhấn cái nút buy, sell. Và ở trong cái lĩnh vực này thì nó lại có thể sử dụng những cái đòn bẩy rất là lớn. Ví dụ trên sàn Exnet nhé, các bạn có thể sử dụng đòn bẩy vô cực được. Đấy, và với một cái đòn bẩy vô cực như thế thì tài khoản của các bạn nhỏ nhưng mà các bạn có thể giao dịch một cái khối lượng rất là lớn. Và nếu như mà thuận lợi, cái lệnh giao dịch của các bạn nó đi đúng xu hướng, các bạn đã mua, bán thì các bạn sẽ có lãi rất là nhanh. Tài khoản tăng lên rất mạnh. Và chính vì những cái yếu tố như thế cho nên đa phần các bạn sẽ có được cái kỳ vọng rất là cao về cái số tiền mà các bạn có thể kiếm được. Nhưng thực tế ở đấy, cái số tiền mà các bạn có thể kiếm được ấy, nó thường là sẽ tỷ lệ với cái kinh nghiệm cũng như là kỹ năng mà các bạn đã được rèn luyện trên thị trường. Các bạn có kỹ năng giao dịch tốt thì cái khả năng kiếm tiền của các bạn nó mới tốt được. Chính vì lẽ đó cho nên là cái giai đoạn đầu tiên ấy các bạn không nên kỳ vọng quá cao. Nếu phải chọn một mục tiêu duy nhất trong 6 tháng đầu ấy thì tôi sẽ không chọn kiếm lợi nhuận mà tôi sẽ chọn xây dựng nền tảng. Bởi vì lợi nhuận đến sau, kỹ năng đến trước. Nếu 6 tháng đầu tiên này nó giúp bạn hiểu thị trường, hiểu rủi ro, hiểu bản thân thì đó đã là một cái thành công rất là lớn rồi. Có một điều rất dễ khiến trader mới mất động lực, đó là so sánh bản thân với người khác. Khi bạn mở YouTube, bạn thấy một người khoe lợi nhuận. Bạn vào Facebook, bạn thấy người khác đăng tài khoản tăng gấp đôi. Bạn xem TikTok, bạn thấy những cái video nói rằng chỉ cần vài tuần là có thể kiếm được tiền từ Forex. Và rồi bạn bắt đầu nghĩ, có phải là mình đang học quá chậm hay không? Thực tế, khi nhìn vào những cái kết quả mà họ đã khoe như thế, thì bạn không biết là họ đã học bao lâu, không biết họ đã thua bao nhiêu lần, và cũng không biết được rằng thực sự những cái hình ảnh chia sẻ đó nó có thật hay là không. Điều duy nhất bạn có thể kiểm soát ở đây đó là sự tiến bộ của chính bản thân mình. Nếu hôm nay bạn hiểu thêm một khái niệm, đọc biểu đồ tốt hơn hôm qua, quản lý rủi ro tốt hơn tuần trước, thì bạn đang đi đúng hướng rồi. Forex không phải là một cuộc đua
thi xem là ai học nhanh nhất, mà là một cái hành trình xem ai kiên trì và bền bỉ hơn. Thêm một cái sai lầm rất là phổ biến trong 6 tháng đầu đó là học quá nhiều. Hôm nay bạn học Price, ngày mai bạn học Smart Money Concept, ngày kia bạn lại học về ICT, rồi Wyckoff, sóng Elliott, Volume Profile, Order Block, Fair Value Gap. Cuối cùng bạn có rất là nhiều những cái kiến thức về biểu đồ nhưng đầu óc ngày càng rối. Hãy nhớ, người mới không cần biết mọi phương pháp, bạn chỉ cần hiểu thật chắc một nền tảng. Giống như xây một ngôi nhà, bạn không thể xây tầng 2 nếu như mà móng vẫn chưa vững chắc. Học Forex cũng vậy, kiến thức nên được xây dựng từng lớp. Đừng cố gắng học tất cả, hãy học đủ để hiểu, sau đó thực hành rồi mới học tiếp. Nhiều người nghĩ rằng muốn giỏi Forex phải học thật nhiều trong một ngày, nhưng điều quan trọng hơn đó là học đều đặn. Ví dụ, mỗi ngày bạn dành khoảng 30 phút đến 1 giờ để xem lại bài học, quan sát biểu đồ, ghi nhật ký, hoặc là xem lại những cái giao dịch cũ. Chỉ cần duy trì trong nhiều tháng, bạn sẽ tích lũy được một lượng kiến thức rất lớn. Ngược lại, nếu chỉ học thật nhiều vào cuối tuần, rồi bỏ cả tuần sau, bạn sẽ rất khó tạo ra được sự tiến bộ liên tục. Trader chuyên nghiệp không học theo cảm hứng, mà họ học theo thói quen. Và chính sự đều đặn đó mới tạo nên cái sự khác biệt trong dài hạn. Trong giai đoạn đầu, bạn đừng cố xây dựng một hệ thống quá phức tạp. Hãy tạo cho mình một cái hệ thống đơn giản. Có thể nó chỉ bao gồm một cách xác định xu hướng, một tín hiệu vào lệnh, một quy tắc đặt stop loss, một quy tắc take profit và một nguyên tắc quản lý vốn. Chỉ như vậy là đủ để bắt đầu rồi. Và khi đã quen với quy trình, bạn mới từ từ bổ sung thêm. Nếu ngay từ đầu bạn sử dụng quá nhiều điều kiện, quá nhiều chỉ báo, quá nhiều quy tắc, bạn sẽ rất khó biết điều gì thực sự tạo ra hiệu quả. Sự đơn giản không có nghĩa là kém hiệu quả. Ngược lại, rất nhiều trader chuyên nghiệp vẫn giao dịch với những hệ thống rất đơn giản, bởi họ hiểu rằng điều quan trọng không phải số lượng công cụ mà là khả năng thực hiện một cách nhất quán. Nếu phải tóm tắt toàn bộ lộ trình của 6 tháng đầu tiên thì tôi sẽ gói gọn nó trong 3 yếu tố, hay còn gọi là 3 chân kiềng của một trader. Chân kiềng thứ nhất đó là phương pháp. Bạn cần có kiến thức nền tảng, hiểu thị trường, có một hệ thống giao dịch rõ ràng, biết khi nào nên vào lệnh, khi nào nên đứng ngoài. Ở chân kiềng thứ hai đó là quản lý tâm lý. Bạn cần học cách chấp nhận thua lỗ, kiểm soát FOMO, không giao dịch để gỡ lỗ, không để cảm xúc quyết định cho một giao dịch thay vì giao dịch theo kế hoạch. Và chân kiềng thứ ba đó là kỷ luật. Đây là yếu tố khó nhất nhưng cũng là yếu tố quyết định nhất. Biết một chiến lược tốt không có nghĩa là bạn sẽ luôn làm đúng. Bạn cần đủ kỷ luật để tuân thủ những gì mình đã đặt ra. Đặt stop loss rồi thì không xóa. Đã giới hạn rủi ro thì không tự ý tăng khối lượng. Đã có kế hoạch thì không thay đổi chỉ vì một vài cây nến. Ba yếu tố này giống như là ba chân của một chiếc kiềng. Nếu thiếu một chân, chiếc kiềng sẽ không thể đứng vững. Trong Forex cũng vậy. Một người có phương pháp nhưng mà thiếu kỷ luật sẽ rất khó duy trì lợi nhuận. Một người có kỷ luật nhưng mà không có phương pháp cũng khó đạt được kết quả tốt. Và nếu thiếu khả năng quản lý tâm lý thì chỉ một vài giao dịch thua cũng có thể khiến mọi kế hoạch bị phá vỡ. Khi kết thúc 6 tháng đầu tiên, có một câu hỏi rất nhiều người thường đặt ra đó là: tôi đã kiếm được bao nhiêu tiền? Nhưng có lẽ đó chưa phải là câu hỏi quan trọng nhất. Bạn hãy tự hỏi, mình đã hiểu thị trường hơn chưa? Mình có còn giao dịch theo cảm xúc như trước không? Mình đã có hệ thống riêng chưa? Mình có ghi nhật ký giao dịch đều đặn không? Mình có tuân thủ quản lý vốn tốt hay là không? Nếu câu trả lời là có, thì 6 tháng vừa qua không hề lãng phí. Bởi bạn đã xây dựng được nền móng, và chính nền móng đó sẽ giúp bạn tiến xa hơn trong những năm tiếp theo. Vậy, một trader mới nên học gì trong 6 tháng đầu tiên ạ? Không phải là học thật nhiều chiến lược, cũng không phải tìm cách kiếm được thật nhiều tiền, mà là xây dựng từng bước một. Bắt đầu từ tư duy đúng, tiếp theo là kiến thức nền tảng, học đọc biểu đồ, thực hành trên tài khoản demo, hiểu quản lý vốn, xây dựng hệ thống giao dịch, rèn luyện tâm lý và duy trì nhật ký giao dịch. Quan trọng hơn cả đó là hãy luôn ghi nhớ 3 chân kiềng của một trader thành công: phương pháp, tâm lý và kỷ luật. 3 yếu tố này không thể thay thế cho nhau, chúng phải cùng phát triển theo thời gian. Nếu nền móng đủ vững, bạn sẽ không cần vội vàng tìm kiếm lợi nhuận, bởi lợi nhuận bền vững luôn là kết quả của một quá trình học tập và rèn luyện đúng hướng. Không ai trở thành trader giỏi chỉ sau vài tuần, cũng không ai có thể xây dựng một sự nghiệp giao dịch bền vững nếu bỏ qua những kiến thức cơ bản. Hãy xem 6 tháng đầu tiên như là thời gian đầu tư cho chính bản thân mình. Đầu tư vào kiến thức, đầu tư vào kỹ năng, đầu tư vào tư duy. Bạn đừng sợ mình đi chậm, chỉ cần mỗi ngày tiến thêm một bước nhỏ. Sau một năm, khi nhìn lại, bạn sẽ nhận ra rằng mình đã thay đổi rất nhiều. Đó mới là giá trị lớn nhất của hành trình học Forex. Và trên đây cũng là toàn bộ nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn xây dựng rõ hơn lộ trình học Forex trong 6 tháng đầu tiên và giúp bạn biết mình nên tập trung vào điều gì ở từng giai đoạn, hãy nhấn like để ủng hộ kênh nhé. Đừng quên subscribe kênh Tự học Forex và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những video kiến thức Forex nền tảng, dễ hiểu và thực tế dành cho người mới bắt đầu. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới video. Hiện tại, bạn đang ở tháng thứ mấy trong hành trình học Forex?
Và nếu được quay trở lại ngày đầu tiên, bạn sẽ thay đổi điều gì để học hiệu quả hơn? Chúng tôi sẽ đọc và phản hồi trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tự học Forex.